Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Như Station, nơi sẽ mang đến những bài review công tâm nhất về thế giới của hobby, tiết lộ những điều mà không phải hãng nào cũng sẵn sàng nói cho các bạn biết. Và như thường lệ, tôi là Lom Dom. Hôm nay chúng ta sẽ đến với chuyến tàu lịch sử số thứ 2. Trong video lịch sử Gunpla số đầu tiên, chúng ta đã tìm hiểu về cách mà một thương hiệu đi từ chỗ suýt bị khai tử chuyển mình thành một thương hiệu tỷ đô như thế nào. Nhưng có một sự thật rằng đó không phải là lần duy nhất mà thương hiệu Gundam suýt nữa thì chết. Và video lần này chúng ta sẽ cùng nhau nghe về việc một series Gundam bị chỉ trích vì đi ngược lại toàn bộ triết lý của Gundam, là kẻ tội đồ phá nát tất cả những di sản, nhưng cuối cùng lại là vị cứu tinh đưa cả thương hiệu hồi sinh một lần nữa. Đầu tiên thì chúng ta cần phải nhìn lại vào những năm 1989 đến năm 1993. Thì nhìn chung Gundam vẫn đi theo một cái lối mòn, đó chính là chiến tranh này, robot này, và câu chuyện nó dần bị rơi vào bế tắc. Nhất là sau sự thành công của Charge Counter Attack năm 1988 đã vô hình chung đóng khung luôn cái dòng thời gian của UC, khiến cho những cái sự phát triển của dòng UC về sau trở nên cực kỳ khó khăn. Và Gundam cũng thật sự đã đi vào vết xe đổ của những cái franchise kéo dài. Chính là nó có quá nhiều thứ để xem và gần như không thể ngắt đoạn, bởi tất cả những thứ tình tiết từ OVA cho đến những tập lẻ hay là movie đều có cái sự liên kết với nhau. Điều này thì dẫn đến một cái hệ lụy rất là lớn, đó là fan trung thành lâu năm của họ thì bắt đầu cảm thấy là mệt mỏi khi nội dung thì cứ lặp đi lặp lại, không có quá nhiều sự thay đổi. Nội dung thì ngày càng nặng nề về chính trị này, về triết học này, về chiến tranh này. Trong khi đó thì khán giả mới, những người chưa xem Gundam thì lại cảm thấy lười khi mà họ muốn bắt đầu xem Gundam. Chuyện gì đến thì cũng sẽ đến, người cũ thì ngày càng lớn tuổi hơn, người mới thì ngày càng xa lạ. Gunpla bán thì vẫn được, nhưng mà doanh số thì ngày càng giảm, rating phim thì nhiều lúc thì như tụt dốc không phanh vậy. Đứng trước nguy cơ đó, Bandai và Sunrise cần một thứ gì đó thúc đẩy, đổi mới, và đáng tiếc là họ lại chọn những thứ họ tệ nhất. Vào tháng 3 năm 1991 thì Mobile Suit Gundam F91 ra mắt. Nếu mà xem xét theo một cái mặt khách quan nào đấy thì Gundam F91 không hẳn là một tác phẩm tệ. Nó mang đến rất là nhiều thay đổi nha. Đầu tiên đó là Gundam được thiết kế nhỏ gọn hơn này. Câu chuyện thì tiếp tục nối tiếp dòng UC, không quá xa lạ. Và rõ ràng rằng là họ đang nhắm đến mục tiêu là họ tiếp cận những thế hệ khán giả mới, trong khi đó vẫn muốn giữ cái kết nối với vũ trụ Gundam gốc. Nhưng đôi khi thì thực tế nó lại hơi phũ phàng, bởi vì F91 vốn được lên kế hoạch là một TV series, nhưng mà sau đó thì nó lại bị cắt gọt thành một movie, và các bạn biết cái hậu quả thế nào rồi đấy. Thế giới thì xây dựng dang dở, nhân vật chưa kịp nhớ thì đã phải kết thúc rồi. Người xem cũ thì không mặn ma, trong khi đó người mới thì lại chả hiểu mình đang xem cái mẹ gì cả. Thật lòng mà nói, lúc này chắc là Bandai với Sunrise cũng bối rối lắm, vì họ không biết phải đi theo hướng nào tiếp theo. Và trong sự rối ren đó, họ quyết định đặt thêm một cọng rơm, một quyết định đã giết chết con lạc đà mang tên Victory Gundam. Vào giai đoạn 1992 đến 1993 thì mặc dù bác Yoshiyuki Tomino cũng đã quay trở lại với cái ghế đạo diễn, tuy nhiên thì kết quả là Victory Gundam nhanh chóng trở thành một trong những series gây chia rẽ sâu sắc nhất. Bác Tomino vốn đã nổi tiếng với một cái biệt danh là Kidamo Tomino, và trong Victory ông còn bị ép phải đưa vào những thiết kế cực kỳ quái dị, thậm chí là bánh xe cho Mobile Suit. Lý do chính vì sao lại phải vẽ bánh xe thì việc vẽ bánh xe nó sẽ tiết kiệm thời gian hơn là vẽ một đôi chân của một con robot đang chạy. Cái này lố bịch đến nỗi mà ngay cả fan của dòng phim cũng chỉ trích nó rất là nhiều. Và tất nhiên thì bác Tomino ghét điều đó. Chính bác cũng đã từng trả lời phỏng vấn rằng Victory là cái giai đoạn mà tinh thần của bác gần như là bị kiệt quệ. Victory Gundam là nơi bộc lộ tất cả những cái sự đen tối, u ám đó của bác. Một thế giới u ám, bạo lực, bi quan. Gundam thì bị phá như rác, còn nhân vật thì chết như rạ. Và kết quả của cái sự u tối đó là gì? Đó chính là khán giả không thể và không muốn theo dõi tiếp. Tuy nhiên thì cũng nhờ chính Victory Gundam đã trở thành một hồi chuông cảnh báo cho Sunrise và Bandai
Họ hiểu ra một điều rằng Gundam không thể tiếp tục đi trên con đường này nữa. Nhưng thật lòng mà nói thì nếu đổ tất cả mọi lỗi lầm lên đầu Victory Gundam thì cũng có phần hơi oan ức một chút. Quá chuẩn luôn. Bởi vì công tâm mà nói thì thiết kế Gundam trong series này vẫn cực kỳ được ưa chuộng cho đến tận ngày nay luôn nha. Và cái mẫu V2 Gundam vẫn được đánh giá cao về mặt ngoại hình. Bởi vì cái người đã thiết kế nên những con Gundam trong Victory không ai khác chính là bác Hajime Katoki, một trong những mecha designer cực kỳ nổi tiếng trong giới nhựa thủ của chúng ta. Và trên thực tế thì doanh số ảm đạm của Gunpla còn đến từ một yếu tố khác, một yếu tố vĩ mô hơn, một thứ mà không chỉ bóp nghẹt Gunpla, nó nhấn chìm cả Nhật Bản xuống vũng lầy. Và đó chính là khủng hoảng kinh tế. Và để hiểu chuyện gì đã xảy ra thì chúng ta cần phải nhìn vào lịch sử của Nhật Bản vào những năm 1990. Đó là họ đã rơi vào trạng thái là bong bóng kinh tế khi mà giá bất động sản và chứng khoán tăng phi mã. Giá nhà hôm nay cũng có thể sẽ tăng gấp vài lần vào ngày mai. Kết quả là gì? Đúng vào giai đoạn năm 1991, bong bóng vỡ tan. Và từ giai đoạn năm 1993 đến năm 1995 là giai đoạn ảnh hưởng nặng nề nhất. Và người Nhật trong giai đoạn này cũng đã làm quen với một khái niệm cực kỳ mới được gọi là giảm phát và lãi suất thấp. Vì bản thân không phải là một nhà kinh tế học nên tôi chỉ có thể giải thích ngắn gọn như sau. Trong giai đoạn này, giá hàng hóa các mặt hàng ở Nhật gần như không tăng, mà thậm chí còn đứng yên và đôi lúc nó còn giảm nữa. Ban đầu thoạt nghe thì có vẻ là vui đấy, bởi vì tự nhiên đây là điểm tốt cho người tiêu dùng. Nhưng thực tế thì ngược lại, đây là một trong những cái bẫy kinh tế cực kỳ khủng khiếp, bởi vì nó khiến cho người tiêu dùng thắt chặt chi tiêu hơn với một cái tâm lý rằng hàng vào ngày mai có thể rẻ hơn hôm nay. Mà tính mấy anh Nhật thì ai cũng biết rồi đấy. Và giai đoạn năm 1990 đến năm 2000 hay chính xác năm 1999 còn được biết đến một cái tên mà người Nhật vẫn còn nhắc đến tới tận ngày nay, đó chính là thập kỷ mất mát, Lord Decay. Và điều này vô hình chung khiến cho sức mua của Gunpla bị suy giảm cực kỳ mạnh mẽ. Vậy nên các bạn cũng hiểu là gánh nặng mà series tiếp theo chèo gánh cả cái franchise Gundam này sẽ vất vả như thế nào. Họ cần một thứ đủ thu hút, không quá đắt đỏ để ai cũng thể chi tiền vào thú vui tao nhã này. Và hơn hết, truyền tải năng lượng tích cực vào không khí ảm đạm của dòng phim nói riêng và cả Nhật Bản nói chung trong giai đoạn này. 1993 phải là một trong những cái năm khá là ấn tượng, bởi vì đây là cái giai đoạn bùng nổ của Dragon Ball, Street Fighter 2, những võ đài, những đấu sĩ, khán giả hò reo và cô chú thơ mộng của các thiếu nữ qua những series thiếu nữ ma pháp như là Sailor Moon. Sau nhiều cuộc họp, Bandai đã quyết định họ sẽ thử một cái gì đó mới, một Gundam biết đánh võ, và nếu lần này vẫn thất bại, IP Gundam sẽ bị đóng băng tạm thời. Và họ cần một vị thuyền trưởng mới, một người có thể chèo lái con tàu này, đó chính là đạo diễn Yasuhiro Imagawa. Được biết đến là người có phong cách và cách làm việc với tầm nhìn khác hẳn so với bác Tomino. Ông là người hướng đến những nhân vật tràn đầy năng lượng, những nhân vật chính bùng nổ cảm xúc, hét tên chiêu thức với tinh thần sâu nền cháy bỏng, và là người cũng đã ghi được nhiều dấu ấn qua sự thành công của Mr. Izuko và Giant Robot OVA. Thằng bác Imagawa cũng đã tuyên bố rằng mình sẽ khiến những người ghét Gundam phải xem Gundam, và những gì bác làm được đã trở thành một phần của lịch sử. Khác với dòng Gundam trước đó, khi mà UC chính là vũ trụ chính, thì Mobile Fighter Z Gundam đưa tất cả mọi người đến một vũ trụ khác, một vũ trụ song song, nơi mà Gundam có hơi hướng thì Super Robot. Nghe qua thì các bạn cũng đã thấy nhận ra vấn đề rồi đúng không? Triết lý của Gundam từ trước tới nay luôn là những real robot thực tế, mạnh mẽ nhưng không quá đà, có thể bị phá hỏng, hết đạn và cần phải bảo dưỡng liên tục. Không thể để một con Gundam mà gồng ki rồi bắn Kamehameha hay là một đấm nát cả cái thành phố. Và thú vị thay, Z Gundam đi ngược lại toàn bộ. Không còn là một cuộc chiến giữa liên bang hay là Zeon, không còn là một chiến trường rực lửa mà là các sàn đấu võ thuật. Cốt truyện thì xoay quanh Domokatsu, đại diện của Neo Japan với Sunny Gundam, và sau này sẽ là God Gundam tham gia giải đấu Gundam Fighter lần thứ 13. Mục tiêu của anh không chỉ là chức vô địch mà còn là tìm kiếm người anh trai bị cho là đã phản bội, và cũng như là tiêu diệt luôn cả Double Gundam đang đe dọa sự bình yên của vũ trụ. Một cốt truyện nó không thể nào mà sâu nền hơn được nữa. Và không chỉ có nội dung mà Z Gundam cũng mang đến những cái thiết kế Gundam cực kỳ quái dị, có thể gọi là quái dị nhất trong cả franchise Gundam lận.
Mặc dù thì cũng đã từng xuất hiện một vài Mobile có nét nữ tính mềm mại, nhưng mà khi mà một Mobile mang ngoại hình của một thiếu nữ ma pháp như là Z Gundam thì chúng ta có Sailor Moon Gundam, cối xe gió Gundam này, Joker Gundam này, Napoleon Gundam hay là chuông Gundam. Và nhắc qua một tí ha, thì nếu các bạn muốn tìm hiểu thêm về Napoleon Gundam hay là chuông Gundam thì cứ xem qua 2 video review mà bọn mình đã từng đăng trên kênh, đó chính là HG Rose Gundam và HG Mandala Gundam. Tin tôi, xem đi, hay lắm. Yeah, boy. Và tất nhiên rồi, một trong những nhân vật ấn tượng nhất của series, Master Asia, hay chúng ta hay còn gọi là Đông Phương Bất Bại. Master Gundam của ông luôn được đánh giá cao và là một trong những mẫu Gundam đẹp nhất, ngầu nhất, aura farming nhất. Bản thân ông đôi khi cũng được yêu thích hơn cả nhân vật chính nữa kia. Và sự ra đi của ông luôn là một trong những khoảnh khắc đẹp nhất của phim Z Gundam. Nó luôn nhắc cho chúng ta thấy rằng cho dù có thể là một Gundam bắn chưởng, rồi là phá cả thành phố hay là gồng ki hét lớn chiêu gì đấy không quan trọng. Z Gundam có thể là shonen, có thể khác biệt, nhưng Gundam thì vẫn mãi là Gundam. I just knew it! I knew all along because... My young Domon. If only I hadn't met you in Shinjuku. If only you hadn't been forced to become a Gundam fighter. None of this would have ever happened to you. How beautiful it is. Yeah, I think so too. It's beautiful, Master. Come, let's see it. The school of the undefeated of the East. The winds of the King. Zenshin. Keiretsu. Tenpa Kyuran. Look, the East is burning red. Chính vì những cái khác biệt mà tôi đã nói ở trên thì thời điểm đó fandom lại lan truyền một loại buộc tội. Imagawa không hiểu Gundam, thậm chí là ghét Gundam. Nhưng mà thực tế thì ngược lại, ông là một trong những fan cứng của Gundam. Trong một bài phỏng vấn của Anime vào tháng 6 năm 1994, Imagawa đã nói rằng ông xem Mobile Gundam 0079 từ thời cấp 3 và đã phải lòng nó. Không chỉ vậy, ông từng làm việc cho nhiều dự án do bác Tomino dẫn dắt trước đó, từ việc vẽ storyboard này đến đạo diễn một vài tập lẻ, nên không phải là bác Imagawa không hiểu về Gundam, mà ngược lại vì quá hiểu Gundam nên bác ấy biết là Gundam đang bị mắc kẹt ở đâu và cần phải làm gì để có thể cứu sống được cả thương hiệu này. Đập đi và xây lại từ đầu. Z Gundam có thành công không? Có, nhưng cũng theo cách đặc biệt như chính series này. Thật ra mà nói thì rating của phim không thật sự bùng nổ, chỉ tầm khoảng 4.02%. Nhưng đây là một cú hồi sinh thương hiệu khi vượt mặt cả Victory Gundam và chỉ thấp hơn hậu bối Wing Gundam sau này. Thế nhưng những điều mà Z Gundam làm được lại là điều mà Bandai đang mong đợi, vì đã thoát khỏi cái bóng của UC. Chính cái chất shonen của Domokatsu đã thu hút một lượng khán giả trẻ hơn, đem đến một lượng khán giả mới cho cả dòng phim. Về Gunpla thì dòng NG 1/144 của Bandai là một dòng sản phẩm giá rẻ, dễ lắp và có mức giá cực kỳ phải chăng, khoảng 500 yên. Tính ra 600 đến 650 yên. Nếu quy đổi qua hiện tại, tôi biết là các bạn muốn hỏi gì và tôi thì trả lời luôn. Thì vào khoảng 1994 thì 500 yên tương ứng với khoảng 55.000, quy đổi ra thì sẽ có chênh lệch từ khoảng 120 đến 150.000. Nhưng thì trên thực tế có sự chênh lệch rất là lớn giữa đồng yên và đồng Việt. Hiểu nôm na như thế này, 500 yên
tiên vào năm 1994, đó chính là khoản tiền sinh hoạt của một đứa trẻ trong một tuần. Nhưng vào thời điểm đó thì một tô bún chỉ có giá 2.000 và 55.000 đủ tiền để cho một gia đình 3 người ăn trong vòng một tuần. Nghe thì các bạn biết mức giá này cực hợp với túi tiền của người trưởng thành. Bố mẹ thì cũng dễ dàng mua game và like cho các em mình mà không cần phải đắn đo quá nhiều. Không chỉ vậy, vì G Gundam là dòng phim thiên về võ thuật cho nên nó khiến cho người xem muốn pause nhiều hơn và Bandai phải nghiêm túc về mặt cải thiện biên độ khớp này. Và đó là một mắt xích quan trọng trong hành trình Gunpla ngày càng cơ động hơn. Và ngay trong phần reception, G Gundam đã được ghi nhận là rất phổ biến tại Nhật sau khi các nhân vật như Master Asia xuất hiện và Master Gundam giúp tăng doanh số merchandise. Không chỉ tại Nhật, G Gundam còn tạo ra một cú hit cực lớn tại Bắc Mỹ và được công chiếu thành công trên Cartoon Network và bùng nổ không hề kém cạnh so với các những thương hiệu anime nổi tiếng khác. Vào năm 2002 thì chính Toonami cũng đã xác nhận rằng G Gundam có rating đứng thứ 2 chỉ sau dòng Win mà thôi, nói nhỏ thôi nha. Thì vào thời điểm đó thì cũng chỉ có đúng 2 series Gundam được chính thức công chiếu tại Mỹ mà thôi. Và vào cái thời điểm mà tôi viết cái script cho video này, với trên My Animalist thì Mobile Fighter G Gundam đạt 7.62 điểm và đó thật sự là một số điểm cực kỳ ấn tượng. G Gundam thực tế còn đóng góp nhiều hơn thế rất là nhiều, bởi đây là series đặt nền móng cho toàn bộ vũ trụ Alternate Universe, mở đường cho Sunrise ra mắt những series cực kỳ thành công về sau như là Win, Six, Double, IBO, The Week from Mercury. Và đó là tất cả những gì mà G Gundam đã làm được. Ban đầu thì vì cái sự khác biệt quá lớn của Mobile Fighter G Gundam đã khiến cho rất là nhiều fan cảm thấy bức xúc. Fan dòng UC thì mọi người cũng thể hiểu, họ rất là yêu thích cái tính real robot ở trong cái con Gundam. Một series mà các phi công múa may quay cuồng trong buồng lái với những bộ đồ bó sát, còn Mecha thì lại cưỡi cả ngựa nữa. Thì đấy không phải là Gundam, đấy chỉ là một món đồ chơi cho trẻ em mà thôi. Tuy nhiên không phải tự nhiên mà dòng G Gundam lại thành công, bởi vì sau khi tất cả những cái định kiến đã qua đi và chính fan của dòng UC họ đã ngồi lại và xem G Gundam một cách nghiêm túc hơn và họ nhận ra rằng cốt truyện của G Gundam cực kỳ chặt chẽ. Họ sở hữu một dàn nhân vật rất là sâu sắc với những thông điệp nhân văn sâu sắc ẩn sau những cái lớp võ thuật cực kỳ hào nhoáng đó. Và sau tất cả thì dòng G Gundam đã xứng đáng nhận được sự tôn trọng từ chính những cái người từng bài xích họ. Bạn có thể chê triết lý chiến đấu của G Gundam, bạn có thể chê tạo hình của G Gundam, không ai phản đối điều đó cả. Và bản thân tôi là một người yêu thích dòng G cũng phải thừa nhận rằng dòng G có những thứ rất là dị. Nhưng tôi dám chắc một điều rằng không ai có thể chê rằng G Gundam là một bộ phim tệ. Và hơn hết, G Gundam không chỉ là một kẻ cứu rỗi thương hiệu, nó đã mở ra cả một thế giới Gundam đầy màu sắc về sau. Có thể G Gundam không phải là series Gundam xuất sắc nhất, nhưng nếu không có cột mốc này thì cũng sẽ không có những Win, C, Double và những vũ trụ Gundam yêu thích của chúng ta. Và video của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình qua chuyến tàu lịch sử về G Gundam lần này. Các bạn thấy video lần này có đủ thú vị và hấp dẫn không nào? Nếu có thì đừng quên cho mình một lượt like, một lượt đăng ký, một lượt chia sẻ và để lại những lời bình luận tích cực cũng được, chửi mình cũng được để mình rút kinh nghiệm cho những video lần sau. Ví dụ như một video về cẩm nang chơi nhựa đầu tiên trên thế giới, hay là một series đã tung đôi cánh của mình và đưa Gundam ra toàn thế giới. Thế nhá, xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Rom Rom.